I'm at a payphone trying to call home. All of my change I spent on you. Where have the times gone, baby, it's all wrong. Where are the plans we made for two? Xin chào các bạn, là Ki đây và rất vui được gặp lại các bạn trong video học tiếng Anh qua bài hát ngày hôm nay. Trong bài học này chúng ta sẽ cùng học ca khúc Payphone của Maroon 5 nhé. Một ca khúc khá là lâu rồi. Và hôm nay chúng ta sẽ hát cùng tông với bản gốc, tức là ở giọng son trưởng nhé. Và ca khúc này thì có một phần của điệp khúc được đẩy lên hát trước. Mình sẽ theo cái format đó luôn ha. Khi hát các bạn nghe này. I'm at a payphone trying to call home. All of my change I spent on you. Where have the times gone, baby, it's all wrong. Where are the plans we made for two? Excellent. Rồi, trang trước này. I'm at a payphone trying to call home. Anh đang ở một cái bốt điện thoại cố gắng để gọi điện về nhà. All of my change I spent on you. Tất cả những xu lẻ cuối cùng của mình thì anh đã dành cho em. Đó, dành cho cái cuộc điện thoại này. Rồi chúng ta có những cái nối âm này. I'm at a olive change I spent on. Lưu ý từ change ở đây nó không mang nghĩa là sự thay đổi, mà nó mang nghĩa là tiền thừa, tiền trả lại, tiền thối lại. Khi mình mua hàng á thì mình nói here's your change. Đó, tiền thừa của bạn đây. Và trong trường hợp này mình có thể dịch là những cái xu lẻ ha. Ok. Chúng ta sẽ hát thật chậm, thật chắc trang này để trang sau sẽ rất là nhanh thôi. 2, 3. I'm at a payphone trying to call home. All of my change I spent on you. Ok không các bạn? Nhanh hơn nào. 2, 3. I'm at a payphone trying to call home. All of my change I spent on you. Excellent. Trang tiếp theo này. Đấy, ký hát lại để các bạn dễ hình dung nhé. Where have the times gone, baby, it's all wrong. Where are the plans we made for two? Nhạc y hệt đúng không nào? Where have the times gone? Đâu rồi những ký ức, những kỷ niệm của đôi ta? Baby, it's all wrong. Em yêu à, tất cả mọi chuyện đều không ổn. Where are the plans we made for two? Và đâu rồi những kế hoạch, những dự định mà chúng ta đã vạch ra, đã vẽ lên cho đôi mình. Ở đây mình có từ time. Bình thường á, mang nghĩa là thời gian thì nó là danh từ không đếm được. Còn nếu mà chúng ta dùng với nghĩa là số lần, ví dụ mình nói 2 times, 3 times, 4 times, 2 lần, 3 lần, 4 lần thì mình để số nhiều. Và trong trường hợp này chúng ta có thể dịch là những cái lần đó chúng ta ở cạnh nhau, hoặc là những kỷ niệm, những ký ức của đôi mình. Ok không? Rồi, các bạn lưu ý âm cuối này. Times. It's all, nối. It's all. Where are plans. Số nhiều đó. Plans. Vậy thôi. Và chúng ta lưu ý for với âm r. For. Rồi, cùng hát nào. 2, 3. Where have the times gone? Baby, it's all wrong. Where are the plans we made for two? One more time and faster. Where have the times gone? Baby, it's all wrong. Where are the plans we made for two? Wonderful. Chúng ta thử ghép hai trang vừa rồi vào với nhau thật là mượt phần này. Sau đó thì mình sẽ bắt đầu học phần lời 1 nhé. 2, 3. I'm at a payphone trying to call home. All of my change I spent on you. Where have the times gone, baby, it's all wrong. Where are the plans we made for two? Wonderful. Rồi, xem phần lời 1 nào. Đây. I know it's hard to remember the people we used to be. It's even harder to picture the
that you're not here next to me. Yeah, I know it's hard to remember. Anh biết thật khó để có thể nhớ lại the people we used to be. Nhớ được chúng ta đã từng là những người như thế nào. It's even harder to picture. Thậm chí còn khó hơn để có thể tưởng tượng, hình dung được về bức tranh that you're not here next to me. Rằng em không còn ở đây bên tôi nữa. Okay. Chúng ta có từ picture cũng được dùng với một nghĩa khác. Nghĩa động từ, nghĩa là hình dung, tưởng tượng. Đó, vẽ nên một cái hình ảnh, vẽ nên một cái bức tranh gì đó. Picture. Alright. Chúng ta xem phần ngữ âm có gì này. I know it's, nối, know it's hard to remember. Nhớ trọng âm số 2 nhé. Remember. The people we used to be. It's even, nối này. It's even harder. Các bạn lưu ý âm R ở đây. Mình đọc harder. Harder. Đừng đọc harder nhá. Harder. Picture. Picture với âm ch mạnh mẽ lên ha. Picture. Không phải picture. Picture. Nối that you're. That you're. Tại vì chỗ này nó là you are. Mình đọc tắt là you're. You're. Vậy mình nối sang thành là that you're. That you're not here next to me. Vậy thôi, chúng ta sẽ hát rất là chậm. Phần này có cái câu cuối này nó hơi khó chút xíu. Yeah, I know it's hard to remember the people we used to be. It's even harder to picture that you're not here next to me. Again, one more time. Yeah, I know it's hard to remember the people we used to be. It's even harder to picture that you're not here next to me. Excellent. Và trang tiếp theo này, nhạc hình như là cũng tương tự, chỉ khác xíu xiu ở cuối này thôi. You say it's too late to make it, but is it too late to try? And in our time that you wasted, all of our bridges burned out. Cái đánh giá là đây là một ca khúc khá là khó. Ok, dịch này. You say it's too late to make it. Em nói đã quá muộn để sửa chữa rồi. But is it too late to try? Nhưng liệu đã quá trễ để thử hay không? And in our time that you wasted. Và trong cái khoảng thời gian, tất cả những cái thời gian mà em đã từng hoài phí, từng lãng phí đó, all of our bridges burned down. Tất cả những sự kết nối của chúng ta đã bị thiêu trụi rồi. Ở đây là từ bridge mang nghĩa, đây là số nhiều nhé, bridges. Còn số ít thì là bridge thôi. Nó mang nghĩa là gì các bạn? Cây cầu. Và trong trường hợp này thì nó như là một ẩn dụ về sự kết nối vậy. Cầu đi từ bên này sang bên kia, nối hai bờ mà. So, bridges burned down. Sự kết nối giữa đôi ta đã bị thiêu trụi rồi. Đó. Chúng ta xem nối âm này. Make it. Make it. Cụm này á, thì nó có thể mang nghĩa là làm được. Ví dụ mình nói I can make it. Tôi có thể làm được. I can make it. Hoặc là khi mình làm được một việc gì đó rồi thì mình nói yay, I made it. I made it. Biến nó về thể quá khứ. I made it. Các bạn comment xuống giúp Kỳ nhé. Còn trong trường hợp này mình có thể dịch là sửa chữa. Đó, tất cả những cái chuyện trước kia kìa. Cái chuyện mà it's all wrong ở trang trước đó. Rồi, nối tiếp này. But is it too late to try? Từ này Kỳ nhắc khá là nhiều lần rồi. Mình đọc với âm tr thành try, chứ không phải là try hay là try, mà là try. Rồi. And in our that you wasted. Các bạn lưu ý á, ca khúc này có rất nhiều từ, động từ được chia ở thể quá khứ. Thế nên là phải make sure là mình nắm được cái cách đọc của đuôi ed nhé. Ví dụ đây này là wasted. Rồi. All of our bridges. Và burn down ở đây á, thì nó đặc biệt là cái burn ed này mình đọc là gì các bạn? Âm burned. Và mình hai âm đường ngay cạnh nhau đây, burned, xong rồi down. Vậy mình chỉ cần đọc là burn down bình thường thôi. Burn down. Excellent. Nào chúng ta cùng hát nhé. You say it's too late to make it, but
is it too late to try? And enough time that you wasted, all of our bridges burned out. Okay, one more time. You say it's too late to make it, but is it too late to try? And enough time that you wasted, all of our bridges burned out. Hay quá. Sau đó đến đoạn lấy đà để vào điệp khúc. Đây. I've wasted my nights, you turned out the lights. Now I'm paralyzed, still stuck in that time when we called it love. But even the sun sets in paradise. Nice. Kim rất là thích đoạn này. Mặc dù nghe nó kiểu cứ hơi ngang ngang nhưng mà Kim rất là thích. I've wasted my nights. Anh đã lãng phí tất cả những đêm của mình, rất nhiều đêm của mình. You turned out the lights. Còn em thì đã dập tắt đi những ánh sáng le lói, những tia hy vọng. Now I'm paralyzed. Bây giờ thì tôi như bị đông cứng lại. Still stuck in that time. Đấy, câu đằng sau đây này. Vẫn bị mắc kẹt ở khoảng thời gian đó. Khi when we called it love. Khi chúng ta gọi tình cảm của đôi mình là tình yêu. But even the sun sets in paradise. Nhưng kể cả ở thiên đường thì mặt trời cũng phải lặn xuống. Đó. Chúng ta có này, lưu ý. I've wasted. Đó, nhớ cái âm t nhé. I've wasted. Số nhiều, nice. Chỗ này là âm gì các bạn? Âm t. Vậy mình nối sang thành là turned out the lights. Số nhiều. Now I'm, hơi nối này. Now I'm paralyzed. Đây là the đờ ha. Paralyzed. Bài này rất nhiều động từ đuôi ed mà Kỳ đã nhắc rồi. Still stuck in that time. Cụm từ stuck in là bị mắc kẹt ở đâu đó. Stuck in that time. When we called it. Đây, called. Nối sang called it love. But even nối sets in paradise. Thật là nhiều những cái ngữ âm quan trọng và những cái nối âm, các bạn lưu ý nhé. Nhớ là bài này như là một cái bài tập để củng cố cách đọc đuôi ed vậy. Khi mà chia ở động từ thì quá khứ hoặc là thể phân từ ha. Nào bây giờ chúng ta cùng làm trang này nhé. Thật là chậm này. I've wasted my nights, you turned out the lights. Now I'm paralyzed, still stuck in that time when we called it love. But even the sun sets in paradise. Alright, one more time and faster. Cố gắng xem là sắp xếp hơi của mình như thế nào để có thể hát được hết đoạn này mà trôi chảy mà không có bị hụt. 2 vào. I've wasted my nights, you turned out the lights. Now I'm paralyzed, still stuck in that time when we called it love. But even the sun sets in paradise. Nice. Sau đó thì lại quay trở lại đoạn I'm at a payphone trying to call. Và phần điệp khúc thì sẽ còn một chút xíu nữa. Trước khi mà chuyển sang phần lời 2, chúng ta sẽ xem phần đó như thế nào nhé. If happy ever after did exist, I would still be holding you like this. All those fairy tales are full of shit. One more fucking love song I'll be sick. Các bạn thấy là phần này Ki để tất cả những cái từ mà nó mạnh nhất như là bản gốc luôn, không có cần phải hoa thị hóa chất gì cả, bởi vì Ki thấy nó không có vấn đề gì. Anyway, dịch nhá. If happy ever after did exist. Nếu như cái mà hạnh phúc tới mãi mãi về sau này nó thật sự tồn tại, I would still be holding you like this. Đó, anh sẽ mãi mãi ôm em như thế này. All those fairy tales are full of shit. Tất cả những câu chuyện cổ tích kia đều chỉ là những thứ rác rưởi.
One more fucking love song, I'll be sick. Thêm một bài tình ca chết tiệt nữa, tôi sẽ phát ngấy lên, anh sẽ phát ốm lên. Đó, thì các bạn thấy ở đây như là từ shit, full of shit ở đây mình dịch là gì ạ? Toàn những thứ rác rưởi thôi. Đó, kiểu như là bịp trẻ con vậy đó. Hay là fucking love song, mình thêm nhấn mạnh là lại một ca khúc tình yêu, lại một bài tình ca kiểu như là chết tiệt nữa. Phát ngấy lên rồi, phát ốm lên rồi. Thì cái từ sick ở đây mình có thể dịch là phát ốm, phát ngấy. Ok, nào chúng ta xem phần ngữ âm có gì. Chỗ này nó sẽ hơi nối đấy các bạn ạ. Bởi vì cái âm đó là khi mình có phụ âm đằng trước, mình sẽ nối sang thành là if happy ever after did exist, I would still be holding you like this. All those fairy tales are full of shit. Đó, nhớ là nghe sao cho nó đanh đá nha. Shit, âm y ngắn thôi. Shit, full of shit. One more fucking love song, I'll be sick. Rồi, vậy thôi, không có gì. Có hai từ mình đọc sao cho tranh xả, đó là shit ở đây và fucking. Fucking không phải là âm Á giống tiếng Việt mình ắc nhá, mà là fucking, đẩy lên mũi nè. Nghe nó rất là đánh đá và tranh xả. Chúng ta cùng hát nhé. Chậm đã này. If happy ever after did exist, I would still be holding you like this. All those fairy tales are full of shit. One more fucking love song, I'll be sick. Đó, easy. Now faster, nhanh hơn nào. If happy ever after did exist, I would still be holding you like this. All those fairy tales are full of shit. One more fucking love song, I'll be sick. I'm at a payphone. Đấy, còn một câu xíu xíu nữa thì Kỳ không có ghi vào đây. Xong, nào chúng ta sẽ chuyển sang phần lời 2. Sau đó thì mình sẽ cùng nhau hát một lần cả bài nha các bạn. You turned your back on tomorrow, 'cause you forgot yesterday. I gave you my love to borrow, but you just gave it away. You turned your back on tomorrow. Em quay lưng khỏi ngày mai. 'Cause you forgot yesterday. Bởi em đã quên ngày hôm qua. I gave you my love to borrow. Tôi trao em tình yêu này của mình. But you just gave it away. Nhưng em chỉ quẳng nó đi thôi. Vứt bỏ nó đi. Chúng ta có gì ạ? Turn. Chỗ này là đọc là gì các bạn? Suy nghĩ xíu ha. Turned. Turn your back on tomorrow, 'cause you, nối sang thành là 'cause you forgot yesterday. I gave you my love to borrow, but you just gave it away. Đó. Chỗ này mình sẽ hơi nối thành là forgot yesterday. Nó là âm t cuối từ đằng trước với cả âm y ở từ đằng sau. Mình sẽ hơi nối thành là forgot yesterday. Đó. Rồi, chúng ta cùng hát nhá. You turned your back on tomorrow, 'cause you forgot yesterday. I gave you my love to borrow, but you just gave it away. Okay, faster, nhanh hơn nào các bạn. 2, 3. You turned your back on tomorrow, 'cause you forgot yesterday. I gave you my love to borrow, but you just gave it away. Excellent. And the last page. Và trang cuối cùng này. Đây. Nhạc cũng tương tự như vậy thôi. You can't expect me to be fine. I don't expect you to care. I know I said it before, but all of our bridges burned out. Okay, now let's see. You can't expect me to be fine. Em không thể kỳ vọng rằng là tôi sẽ ổn. I don't expect you to care. Và tôi thì cũng không mong chờ em quan tâm. I know I said it before. Tôi biết tôi đã nói điều này trước đây rồi. But all of our bridges burned out.
nhưng tất cả những sự kết nối của đôi ta đã bị thiêu trụi rồi. Rồi, chúng ta sẽ có động từ gì ạ? Expect là kỳ vọng. Expect. Đó, I don't expect you. Nối này, I don't âm n nối sang. I don't expect you to care. I know I said it before, but all of our bridges. Đó, giống phần trước thôi. Rồi, good. Nào chúng ta cùng hát thật chậm. Sau mình hát một lần cả bài là xong rồi các bạn. Easy peasy. 2, 3. You can't expect me to be fine. I don't expect you to care. I know I said it before, but all of our bridges burned out. One more time. You can't expect me to be fine. I don't expect you to care. I know I said it before, but all of our bridges burned out. Đó, sau lại quay trở lại đoạn I've wasted my nights. Đó, là xong. Nào bây giờ, nếu các bạn đang coi đến đây thì comment giúp Ki từ payphone để Ki biết được không tiêu đề của ca khúc này. Và chúng ta sẽ cùng nhau hát một lần từ đầu tới cuối nha các bạn. I'm at a payphone trying to call home. All of my change I spent on you. Where have the times gone? Baby, it's all wrong. Where are the plans we made for two? Yeah, I know it's hard to remember the people we used to be. It's even harder to picture that you're not here next to me. You say it's too late to make it, but is it too late to try? And enough time that you wasted, all of our bridges burned out. I've wasted my nights, you turned out the lights. Now I'm paralyzed, still stuck in that time when we called it love. But even the sun sets in paradise. I'm at a payphone trying to call home. All of my change I spent on you. Where have the times gone? Baby, it's all wrong. Where are the plans we made for two? If happy ever after did exist, I would still be holding you like this. All those fairy tales are full of shit. One more fucking love song, I'll be sick. I'm at a payphone. You turned your back on tomorrow, 'cause you forgot yesterday. I gave you my love to borrow, but you just gave it away. You can't expect me to be fine. I don't expect you to care. I know I said it before, but all of our bridges burned out. I've wasted my nights, you turned out the lights. Now I'm paralyzed, still stuck in that time when we called it love. But even the sun sets in paradise. Done. Sau đó lại quay trở lại đoạn I'm at a payphone thôi. Vậy là chúng ta đã học xong rồi đấy các bạn ạ. Một ca khúc rất là hay mà cứ nghe đến cái đoạn đầu á là đã bao nhiêu là ký ức dội về rồi, ùa về rồi. Anyway, hy vọng rằng các bạn đã có một buổi học thú vị, bổ ích cùng với Ki. Và đừng quên like cũng như comment chia sẻ với Ki những cảm nhận và share bài học này cho nhiều bạn cùng biết và cùng vào coi nhé. I'm Thảo Ki. Thanks so much for joining me today and see you guys next time. Bye!